Mọi người nghe con xe này nó kêu nhá. Tiếng kêu của nó như kiểu tiếng máy cắt eo á. Cái tiếng này thì trả lời luôn cho anh em biết là vỡ cái miếng nhựa trong hộp số nhá. Miếng nhựa mà hứng dầu mà lên xích ấy, mà anh em hay bảo dưỡng đấy, nó vỡ cái đấy thì nó không dầu dẫn lên xích được, nên là nó có tiếng réo này. Cái này chỉ việc hạ số là thay là hết. Bây giờ đang chạy thử xe rồi. Khách vừa mới đến 6:30, 6:45 này. Sớm anh em còn đang ngóc ngố. Trời đang mưa phùn âm u trời đất. Đi tốc độ thấp thì nó kêu, tốc độ cao thì nó không kêu. Đó. Vỡ hết rồi đúng không? Vỡ hết. Đúng như dự đoán đúng không? Thế là hỏng rồi. Vỡ vụ hết cái này rồi. Cái này là zin đấy. Hả? Xe của anh này là zin đấy, chưa làm gì đâu. Chưa động đúng không? Chưa động chạm gì đâu. Lửa nữa đâu nhỉ? Kìa. Lúc mua nó bảo chưa ra máy, chưa gì cả mà. Chưa gì luôn đúng không? Chưa bảo dưỡng lần nào rồi. Nghiền vụn hết rồi. Con này thay luôn cả phớt đuôi nhá. Đầu đuôi, phớt bơm dầu. Thay hết cho nó ngon này nhỉ. Còn có tí nữa là
Cái phớt được bên này của anh là chắc hơi ngấm thôi, chưa ngấm nhiều, nhưng mà sau này muốn thay là phải hạ máy ra như này mới thay được. Tiện đây thì em cứ thay luôn đi. Ngon lành. Làm luôn đúng không? Quả giòn của anh nhìn uy tín nha. Quả giòn nhìn quá xịn đấy. Quá uy tín luôn. Vẫn nhà máy. Vẫn nhà máy đấy. Chứ động chạm gì. Đâu vài máy biết. Cái xì hàn còn zin luôn theo xe. Xử lý một lần rồi đúng không? Cảm biến này vỡ hết này. Vợ mà có chồng có gara ô tô này thì yên tâm. Yên tâm. Không bao giờ đi đâu là khỏi đây. Camera này bao vây quanh xưởng. Chỉ cần hai con xe này không có trong xưởng là phải video ngay. Không thể thoát được nhỉ. Cứ tưởng là lắp camera chống trộm rồi lắp camera còn phải theo dõi chồng. Nhà mình đấy. Cứ đi đâu á. Anh lại đâu á. Đi đâu quê. Anh ở bên Nhật. Anh đi Nhật. Bên xe này càng không được ra nhà tân không thể ô tô à. Gọi cho con nhà tìm cho con gái. Bố mày đâu ấy. Bố bảo ra cho con tiền cũng cà phê. Nhưng mà bác gái đi Nhật à? Bác gái đi Nhật à? Chưa về à anh? Không, đi du lịch. À, du lịch chơi. Đi cả vợ cả chồng chứ để bác đi mình vậy. Và Mày bảo thì cái này lắp camera này mày thẳng gấp tao mày làm đéo làm ra được cả đằng trước. thì đúng rồi, ăn trộm nó đến cái lúc mà mình ra khỏi nhà. Giờ vợ sau anh không thấy xe là chỉ biết chồng không có nhà thôi, có biết có trộm vào nhà đâu đúng không? Ở đây là gói phước thì vẫn có cái nào thầy. Phước nào à? Hơi gì em đóng vào rồi. Phước này tí nữa. Của anh nó bị trồi lên. Cái này tí nữa đóng. Đóng rồi. Đóng lên một đóng. Phước nào? Bên thôi, bên trong có cái này. Nó thấm rồi. Đóng cho anh rồi. Đấy. Tháo ra đóng luôn. Đấy là trong kia à? Phớt ở đây trong kia à? Bên trong vẫn còn cái phớt nữa. Cái đấy là cái là tượng trưng bên ngoài. Xong bỏ ra luôn. Đây này, cảm biến của anh vỡ hết này. Mủn hết đây. À. Cái này là nó sẽ làm tắc cái đường dầu. Đây cảm biến cái giòn chưa? Giòn đâu anh? Giòn tan rồi nhá. Tạch rồi. Nó lâu rồi. Tuổi thọ nó tính toán đến cái thời điểm đấy. Đây chỉ cần sờ nhẹ phát là đây này. Giống như kiểu là đậu phồng tôm. Sờ phát là
đến giờ phút này mà nó phải tháo ra là nó oai lắm, thuộc dạng có tên tuổi. Tên tuổi số má đấy. Trong nó bẩn không này? Không, cái này thì trong không bẩn. Lắp dầu, thay lọc dầu, rất là thay bách miệng. Ok, không phải cho lên nổ mới được anh ạ. Cho lên hoạt động đánh giá được chứ. Lắp đường thì thấy ngon phết. Dầu này thì nữa phải thay thôi, đen lắm rồi. Đấy là nhựa chui rồi còn trong này. Sờ phát là Đấy, con này khả năng cao là bảo dưỡng xong là hết bệnh rồi. Bởi vì nó mới, nhiều con xe chạy lâu ấy. đây chưa có nước đúng không? Nó chưa có dầu vào đấy. Nước vào đây là không có. Nước vào. Cái chỗ này nó cũng thường đóng dầu anh hốt nó hỏng hỏi đấy. Phốt không có đâu, phốt đấy chỉ có đi theo bộ phốt đại tu của bọn em thôi. Bộ phốt đấy thì giờ mua mấy triệu bạc lấy mỗi cái phốt đấy thì không được. Chẳng qua là có những con xe nó còn tốt đấy, nó còn tốt là bọn em lấy lại cái phốt đấy để thay cho anh em khác. Chứ nó bán lẻ có thì đã ngon rồi. Đây em mua cái ổ vào ra kia vào sách luôn. Mình mua mới đi được 7 vạn 8. Đấy, cái nước của anh bắt đầu nó hơi rỗ mặt máy kìa. À cái mặt bơm dầu nữa kìa. Cái nước phải thay nước xịn vào. Phải thay bỏ nước luôn. Để còn đi lâu dài nữa thì lúc nào đầu tư bộ ống nữa cho em. Anh nhìn đây, anh nhìn nước là áo chưa? Nó áo trong này này. Thế những cái mảng bám đấy nó nằm trong két sưởi nên là tạo ra tiếng róc rách nó kêu đấy. Thay luôn phất đuôi. Cũng có là cô Linh nó là hỏi tôi như anh đi đâu thôi. Ok. Lên tham khảo đã lên anh em nói chuyện. Triệu 2. Em nó hỏi là cái déo của cái máy này hết chưa? Hết rồi thì vậy là không phải thay biến mô đúng không? Ơi, ở bàn đi em.
hết réo rồi đấy. Lùi đi nữa. Chết dở, đi thử xe, chủ xe ngồi cạnh này không thể nói điêu được rồi. Không thể lừa cái gì rồi. Sáng lấy ga là nó kêu này. Nhớ mà đấy. Đấy, sáng tập này đúng không? Rồi, êm chưa? Em du rồi. Đấy. Giờ chỉ nghe một tiếng nước chảy như suối thôi. Đấy nên là cái phương pháp đưa ra cho anh là 50-50 như thế là mình cũng phải đánh liều thôi. Bởi vì không được thì bọn em lại phải cẩu ra, không có xe. Như anh hỏi là nếu mà nó khoanh được cái máy thì mình không quan trọng cái đấy thì không. Mình tiết kiệm được thế nào hay thế đấy. Bởi vì là trường hợp nó là ví dụ như nếu xe nào chạy lâu ấy, nó tắc lâu quá là cái biến mô nó sẽ chết. Nó chết thì nó sẽ kêu như thế, nhưng của anh mới bị thôi. Anh mới bị mà. Mới bị thì hiện tượng này là hiện tượng nó đang tắc dầu. Dầu nó không vào được, nó thiếu. Là nó sẽ có tiếng réo. Nên là những cái ca này thì bọn em phải đang chia sẻ cho anh em biết để những cái bọn ở trong xa nó sửa chữa nó đỡ phải bị bịp. Thế còn phương án mình chơi mình thay với Tuấn Linh ok rồi. Thế, mình thay kiểu kia thì mình sẽ loại trừ được thời gian. Thứ hai nữa là công. Thứ ba nữa là anh có thay vào thì cũng được mới hơn, chả vấn đề gì cả. Chẳng qua bây giờ kinh tế thôi, kinh tế mình không có thì mình lại phải chấp nhận phải đánh đổi thử kiểu đấy. Phải có những thứ là mình không thể thử bên ngoài được. Đấy, vừa đấy, sáng tầm này nó kêu. Kể cả để ga không, ga nó kêu. Vâng. Sắp cứng lắm, em về bắt đèn rồi đi. Đấy, tí anh ra anh nhấn thử xe em, xe anh xem. Cứng đét luôn. Bởi vì em đi em cảm nhận được mà, nó cứng. Ông toàn tay giảm tốc đều nên không tính tiền xịn chết rồi hả? Anh nghe tiếng kêu chưa? Kịch kịch. Anh nghe rồi, anh bảo nó mấy hôm trước thì nó bảo cứ đem em kiểm tra, chưa thời gian để kiểm tra. Cái sóc của cái tiếng vô tuy nó khác, tiếng giảm sóc kêu kiểu khác. Con này là báo đèn vàng tí đó xóa lại lỗi rồi. Bởi vì lúc sáng là báo lỗi hộp số. Hãy bật xem cái điều hòa lên cho nào, xem nó có chạy không. Tháo lắp liên quan điều hòa nó lại không chạy nữa thì để nhọc. Mát rồi đấy. Đấy, êm rồi đấy. Sáng em thử đoạn này nó eo. Đúng, hôm đi cao tốc Hải Phòng ấy về nó bị cái ý luôn, như anh đi ít bởi vì là cái đấy đi thì lúc anh nhắn tin em chợt đoán như em bảo là cái nhựa anh nó vỡ hết rồi như. Đấy, kiểu gì nó cũng rơi vào đấy là nó tắc rồi. Đấy là nghe cái tiếng anh bảo là trả lời luôn. Nói chung là hôm nay mình cũng chả sửa chữa gì, chẳng qua thì cứ thay thế những đồ nó lâu năm thôi. Hộp số hộp xiếc cũng vậy. Lẽ ra là của anh phải hạ từ lâu rồi, nhưng hôm nay là nó rơi vỡ rồi thì mình mới hạ. Chứ nó không phải sửa chữa gì cả. Rồi cho nổ một tí là ok, nước không nào hiếp là ok rồi.